Hàng trăm năm trước, người ta thấy rằng sau khi ra đời có những đứa trẻ tưởng như bình thường lúc đẻ, sau đó mới phát hiện bị chậm phát triển tinh thần, tàn tật, thậm chí là tử vong, bởi vì chúng bị các bệnh di truyền mà không được phát hiện và không được điều trị. Vào những năm 1960, bác sĩ Robert Guthrie đã đi tiên phong cho việc xét nghiệm sàng lọc. Sau khi ra đời của đứa con trai bị chậm phát triển tinh thần, bác sĩ Guthrie đã cố gắng tìm ra một cách không quá đắt để phát hiện ra các bệnh có thể chữa được ở trẻ sơ sinh. Từ đó, công việc của ông đã cứu chữa cho hàng trăm đứa trẻ tưởng chừng như vô vọng, như phenylketonuria, suy giáp trạng, bệnh hồng cầu hình liềm, galactosemia và các bệnh chuyển hóa khác. Cũng như bác sĩ Guthrie, công việc của các bạn có thể phòng tránh được các bệnh chuyển hóa đáng sợ này làm hỏng đứa trẻ. Bằng cách đóng vai trò chính trong xét nghiệm sàng lọc, các bạn sẽ làm một sự chuyển biến mới. By playing a key role in newborn screening, you can make a difference. Mỗi khi bạn lấy máu của đứa trẻ để làm xét nghiệm sàng lọc, bạn đã làm tăng phần nào chất lượng cuộc sống cho đứa trẻ, cho gia đình của đứa trẻ. Bởi vì việc lấy máu đó rất quan trọng trong xét nghiệm sàng lọc để có thể phát hiện và điều trị một số bệnh nguy hiểm. That's because your actions, which are critical to newborn screening, make it possible to detect and treat various Mục tiêu của xét nghiệm sàng lọc là phát hiện ra những đứa trẻ mà không được chẩn đoán trên lâm sàng. Với xét nghiệm sàng lọc cho những đứa trẻ mới sinh, chúng ta phát hiện ra các bệnh mà có thể gây ra chậm phát triển tinh thần, nhiễm trùng máu, thậm chí là chết. Đối với những đứa trẻ bị bệnh, chúng ta có những phương pháp điều trị để cho trẻ có một cuộc sống bình thường. We can pick up these kids, begin treatment, and intervene in a way that will. Bởi vì xét nghiệm sàng lọc cho trẻ sơ sinh là chìa khóa để phòng tránh tàn tật và chết cho nhiều trẻ mới sinh mỗi năm, nên vai trò của các bạn trong xét nghiệm sàng lọc rất là quan trọng. Cuốn băng video này sẽ chỉ cho các bạn cách bài bản. Các bạn sẽ xem người ta chuẩn bị chỗ châm kim như thế nào, lấy mẫu máu bằng cách châm kim vào gót chân và chạm trực tiếp vào giấy thấm. Bạn thay đổi kỹ thuật khi cần thiết. Bảo quản và chuyển mẫu máu đến phòng xét nghiệm, phòng tránh các vấn đề mà có thể làm trì hoãn chẩn đoán hay điều trị. Để biết mọi chi tiết đầy đủ và các vấn đề có liên quan, hãy hỏi tư vấn NCCNS A1 đến A4, lấy máu trên giấy thấm để xét nghiệm sàng lọc cho trẻ sơ sinh. Now let's see how you can make a difference through careful, accurate screening, beginning with preparation. Để chuẩn bị lấy mẫu máu, các bạn cần phải chuẩn bị mọi dụng cụ cần thiết, điền thông tin về đứa trẻ một cách đầy đủ và chính xác, chuẩn bị về bản thân mình và trẻ mới sinh. Về các dụng cụ cần thiết, đầu tiên là phải có dao chích vô trùng dùng một lần. Mặc dù có nhiều loại dao chích, nhưng phải chọn loại mà đầu mũi dao chích có độ sâu 2 mm hay ngắn hơn. Độ sâu này rất quan trọng cho mọi đứa trẻ mới ra đời, đặc biệt là trẻ đẻ non. Nếu trẻ có cân nặng 1.700 g hay ít hơn, hãy dùng dao chích có độ sâu ngắn hơn. Sau đó chuẩn bị bông cồn. Nên nhớ rằng là cồn 70% isopropanol, tránh không dùng các chất diệt khuẩn khác vì chúng có thể làm sai lệch kết quả. Phải có khăn bông vô trùng, dụng cụ làm ấm gót chân và găng tay không có chất bột. Cũng cần có hộp chứa rác an toàn. Also make sure you have a clearly marked disposable biohazard container and a sharps container. The containers should be puncture-proof là giấy thấm lấy máu hiện hành. Finally, take a current blood collection form which includes a giấy thấm này unique rất chuyên filter dụng paper. và được This FDA paper công is nhận. a highly specialized grade or matrix for blood collection and is an FDA-approved Class 2 medical device, which Hãy nhớ meets a rằng specific mặt bàn viết performance phải khô và standard. sạch trước khi điền lên giấy thấm để tránh làm bẩn mẫu máu bởi nước, cồn, bột và các chất khác. This helps prevent water, alcohol, formula, hand lotion, and powder from contaminating the specimen and affecting test results. Bây giờ bạn hãy điền lên giấy thấm thông tin một cách đầy đủ và chính xác.
Dùng bút bi để điền, không dùng máy in vì nó có thể làm bẩn giấy. Không được chạm vào chỗ lấy máu trên giấy thấm, kể cả qua găng tay, vì dầu trên da tay hay bột găng có thể làm bẩn mẫu máu. Mục này rất quan trọng vì nếu bạn điền thông tin sai hay không đầy đủ thì bạn có thể làm chậm chẩn đoán và điều trị bệnh với hậu quả rất nặng nề cho đứa trẻ. You may delay diagnosis and treatment of a disorder with tragic consequences for the newborn. Now you're ready to prepare Tiếp theo, yourself phải chuẩn bị and the bản thân newborn và for đứa blood trẻ mới sinh collection. để lấy máu. Because newborn screening uses blood for testing, remember Vì đây to là xét follow nghiệm the sàng standard lọc dùng máu để precautions to thử, reduce bạn your cần đề risk of phòng khả năng infection. bị nhiễm bệnh. For more information on these precautions, see NCCLS Document M29, Protection of Laboratory Workers from Instrument Biohazards and Infectious Disease Transmitted by Blood, Body Fluids and Tissue. Về mặt chuẩn bị cho trẻ mới sinh, đầu tiên là chỗ để châm kim. Chọn phần giữa hai bên của gót chân. Chỗ này là chỗ an toàn nhất để lấy máu, bởi vì xương gót chân không có ở đó. Đối với hầu hết các trẻ mới sinh, không được lấy máu ở ngón chân, vòng trong của gót chân vì có khả năng đâm kim vào xương. Ngoài ra, tránh chỗ đã lấy máu trước, chỗ bị sưng hay phù. Also avoid choosing a site in the arch of the foot, a previous puncture site, or an edematous or swollen area. Sau đó rửa tay kỹ càng, đeo găng. And put on your gloves. Xem lại thông tin về đứa trẻ có khớp với thông tin trên mẫu máu. Trách nhiệm của bạn là lấy máu và điền trên giấy thấm một cách chính xác. It's also your responsibility to make sure the newborn stays warm. Cũng cần để đứa trẻ được ấm bằng cách là bọc vào cái chăn vải và để hở chỗ định lấy máu. Cần tuân thủ quy tắc của bệnh viện để làm tăng lưu lượng máu ở chỗ định lấy máu bằng cách làm ấm gót chân trẻ. As an alternative, use an approved heel warming device. Có thể dùng khăn có nước ấm hoặc dụng cụ làm ấm với nhiệt độ không quá 42 độ C trong 3 phút. Nhiệt độ cao hơn có thể làm bỏng da trẻ. Kế tiếp, để chân trẻ thấp hơn tim để làm tăng lưu lượng máu đến gót chân. Sau đó, lau gót chân bằng bông cồn và để khô hoàn toàn trong không khí, bởi vì lượng cồn còn lại có thể làm loãng máu, đông máu và ảnh hưởng đến kết quả xét nghiệm. Tiếp theo là phần châm kim để lấy máu. Unless otherwise directed by instructions on the lancet packet, châm kim vào gót chân một cách dứt khoát. Lau giọt máu đầu tiên bằng bông vô trùng khô. Không dùng giọt máu đầu tiên để thử vì giọt máu đầu thường có dịch mô. Giọt máu thứ hai sẽ hình thành. Có thể ấn nhẹ xung quanh chỗ châm kim nhưng không được bóp vào chỗ châm kim, vì làm thế có thể gây đông máu hay làm bẩn mẫu máu bằng dịch mô. These actions can cause hemolysis or contaminate the specimen with tissue fluids. Chạm nhẹ giấy thấm vào giọt máu. Không được ấn giấy thấm vào chỗ châm kim ở gót chân. Hãy để cho máu thấm hoàn toàn và phủ kín vòng tròn. Trước khi thấm vòng tròn thứ hai, hãy kiểm tra xem máu đã thấm hai mặt chưa. Tuy nhiên, chỉ thấm máu vào một mặt của giấy thấm. Đối với mỗi vòng tròn, giữ giấy thấm vào giọt máu cho đến khi máu thấm hoàn toàn qua giấy thấm. Hãy kiên nhẫn. Thời gian lấy máu có thể kéo dài hơn ở một số đứa trẻ. Chú ý là phải lấy giọt máu đủ to để phủ kín hết vòng tròn.
Do not layer or apply successive blood drops to the same circle. Không cho giọt máu thứ hai vào cùng một vòng tròn trên giấy thấm vì sẽ gây nên sự đóng bánh và nồng độ không đồng nhất. Continue to correctly fill all circles on the form. Hãy thấm máu vào vòng tròn khác trên giấy thấm như mô tả ở trên. Nếu lưu lượng máu không đủ để lấy máu thấm vòng tròn, hãy châm kim chỗ khác và dùng kim châm vô trùng khác kèm theo mông cụt. Khi tiếp tục, hãy bắt đầu lấy máu thấm vào những vòng tròn nguyên vẹn trên giấy thấm. Khi mà vòng tròn đã có máu, hãy chăm sóc chỗ châm kim ở gót chân. Đầu tiên giữ chân cao hơn người. Sau đó ấn bông vào chỗ châm kim cho đến khi máu ngừng chảy. Không được ấn các dụng cụ làm ấm vào chỗ châm kim vì có thể làm hại da. Cho kim châm, đồ dùng rồi vào hộp an toàn. Hãy tháo găng và rửa tay. Nếu bạn muốn lấy máu đứa trẻ khác, hãy dùng găng tay mới. Mặc dù lấy máu gót chân vào giấy thấm là cách được ưa chuộng, còn có những cách thay thế để lấy mẫu máu là tuýp mao mạch và ven lưng bàn tay. Trước khi dùng cách nào để lấy máu đi chăng nữa, hãy kiểm tra nội quy của vùng và bệnh viện. Before using either one, however, check with local regulations, accreditation criteria, and your institution's policy. Lấy máu vào tuýp mao mạch. Chuẩn bị dụng cụ như để lấy máu từ gót chân cùng với tuýp mao mạch vô trùng có tráng heparin mà có thể chứa được 100 microlit. Lấy máu vào mỗi tuýp mao mạch cho mỗi vòng tròn. Ví dụ, như ở trên giấy thấm có 4 vòng tròn, lấy 4 tuýp mao mạch. Sau đó điền những thông tin vào giấy. Chọn và chuẩn bị chỗ châm kim như là lấy máu ở gót chân. Sau khi châm kim, lấy máu vào một tuýp mao mạch, thường là 100 microlit. Có thể làm nhanh bằng cách giữ cho tuýp mao mạch gần như nằm ngang với giọt máu. Sau khi lấy đầy tuýp, lộn ngược tuýp vài lần. Ngay sau đó, cho máu vào vòng tròn trên giấy thấm. Nếu làm chậm thì tế bào và huyết thanh sẽ tách rời nhau. Cho máu vào vòng tròn và để thấm hoàn toàn. Không được chạm tuýp vào giấy thấm. Đối với mỗi vòng tròn chỉ được thấm máu một lần và ở một mặt để tránh sự đóng bánh và làm sai lệch kết quả. For each circle, apply blood only once and to just one side of the filter paper. This prevents caking or spreading, which can alter test results. To collect blood lấy from máu the từ dorsal tĩnh mạch hand lưng bàn vein, tay. simply puncture the vein with a needle and Đơn collect giản the là blood châm on kim the vào filter tĩnh mạch paper. và lấy máu vào vòng tròn. When using this technique, however, consider two important points. Khi dùng phương pháp này cần chú ý hai điều. Thứ nhất là tránh dùng cách này nếu trẻ cần tĩnh mạch để điều trị. Thứ hai là nồng độ ở tĩnh mạch khác với nồng độ ở mao mạch. Chương trình sàng lọc phải đánh giá sự chênh lệch này trước khi dùng cách này. Before allowing the use of venous blood for newborn screening. Dù bạn lấy máu bằng cách nào đi chăng nữa, bạn cần phải bảo quản mẫu máu đúng để có kết quả chính xác. Sau khi lấy máu vào tất cả các vòng tròn, để mẫu máu khô trong không khí ít nhất 3 giờ với nhiệt độ từ 15 đến 22 độ C. Chú ý, để mẫu máu nằm ngang, vì nếu để nằm dọc có thể làm các chất trong máu tách rời nhau. Không được dùng lò sưởi, phơi dưới ánh sáng mặt trời. Không giữ mẫu máu trong túi ni lông, xếp chồng lên nhau hay chạm chúng vào các vật khác. Nếu làm khô mẫu máu không hợp lý, mẫu máu sẽ không dùng được. Khi mẫu máu đã khô hoàn toàn, cho chúng vào phong bì để gửi đến phòng xét nghiệm.
Khi muốn gửi hơn một mẫu máu trong một phong bì, quay mẫu máu 180 độ làm sao cho các mẫu máu không chạm vào nhau. Không để mẫu máu của người này chạm vào mẫu máu của người khác. Nếu dùng giấy thừa có vỏ bọc đơn giản chỉ cần dính vỏ bọc lại. Kiểm tra lại mọi yêu cầu trong chương trình sàng lọc của bạn, tránh để mẫu máu nơi quá ẩm, quá nóng hay quá lạnh. Climatic extremes can adversely affect the specimen's stability and analysis. Trừ khi chương trình sàng lọc có yêu cầu khác, gửi mẫu máu đến phòng xét nghiệm trong vòng 24 giờ sau khi lấy máu. Không bao giờ được chờ đợi vài ngày mới gửi mẫu máu đến phòng xét nghiệm. Nếu bạn muốn gửi mẫu máu bằng đường bưu điện, bạn phải tin chắc rằng mẫu máu sẽ đến phòng xét nghiệm trong vài tiếng đồng hồ. Nếu bạn dùng dịch vụ vận chuyển, bạn cần biết lịch từ trước. Nên nhớ rằng thời gian là rất quan trọng. Chậm vận chuyển mẫu máu đồng nghĩa với việc làm chậm chẩn đoán và điều trị bệnh, và hậu quả là rất nặng nề. Phải nhận tất cả kết quả xét nghiệm trong một thời gian nhất định. Nếu thất lạc, phải hỏi xem phòng xét nghiệm để nhận được mẫu máu hay chưa và kết quả ra sao. Nếu như phòng xét nghiệm yêu cầu lấy lại mẫu máu của trẻ nào đó, lấy lại mẫu máu càng nhanh càng tốt. Hãy tư vấn chương trình sàng lọc về vấn đề theo dõi các mẫu máu không hợp lệ, kết quả dương tính hay bất thường. Consult your local or regional newborn screening program for guidance on what to do about follow-up or unsuitable specimens and positive or abnormal results. Bên cạnh việc lấy máu và vận chuyển máu, bạn phải phòng tránh mọi vấn đề để kết quả được chính xác. Lưu ý một số điểm sau. Thứ nhất, giữ cẩn thận các hồ sơ để sau khi làm xét nghiệm có kết quả trong một thời gian hợp lý. Lưu trữ lại kết quả trong hồ sơ của từng đứa trẻ. Also, document the screening test results in each newborn's medical record. Second, thứ hai, lưu trữ giấy thấm mẫu máu một cách hợp lý bằng cách đặt chúng lên giá, bởi vì giấy thấm máu này có tính chuyên dụng cao, đảm bảo để thấm máu. Giấy làm không pha trộn thêm các chất khác để đảm bảo kết quả tin cậy. Tránh không đè giấy thấm với các vật khác. Có thể bảo quản giấy thấm máu trong 2 năm nếu bảo quản đúng cách. Proper storage of the forms prevents filter paper compression, which may alter its performance. When properly stored, forms are stable for up to 2 years. Thứ ba, tránh các vấn đề trong khi lấy máu. Which can lead to unsuitable specimens. Here are a few common problems and ways to avoid them. Đầu tiên là cồn có thể làm bẩn mẫu máu. Để tránh điều này, phải để ra khô hoàn toàn trong không khí. Vấn đề thứ hai là dịch mô cũng dễ làm bẩn mẫu máu, nên chúng ta không được vắt hay nặn các chỗ lấy máu. Có các vấn đề xảy ra quanh việc cào rách giấy thấm. Để tránh điều này không chạm vào giấy thấm. Lấy quá ít máu cũng là một vấn đề. Nếu như vậy, lấy giấy thấm ra chỉ khi nào giấy thấm được ngấm máu hoàn toàn. Ngược lại, quá nhiều máu cũng là một vấn đề. Để tránh điều này, không được lấy quá nhiều máu và không thấm máu vào hai mặt của giấy thấm. Tóm lại, băng video này cho các bạn xem người ta lấy máu như thế nào cho đúng và tăng tối đa giá trị của xét nghiệm sàng lọc. Một cách ngắn gọn, các bạn đã học cách điền form đầy đủ và chính xác trên bàn viết khô, chọn chỗ lấy máu an toàn, lau chỗ lấy máu bằng bông vô trùng và cồn 70 độ và để khô trong không khí. Châm kim bằng loại dao trích chuyên dụng, bỏ giọt máu đầu tiên, lau bằng bông vô trùng khô. Ấn nhẹ cho hình thành giọt máu thứ hai. Chạm giấy thấm vào giọt máu mà không chạm vào da.
thấm mỗi vòng tròn bằng một giọt máu để máu khô hoàn toàn trong không khí. Touch the printed side of the filter paper to the blood drop without touching the skin. Carefully fill each circle with a single application of blood to create a valid specimen. Cho mẫu máu vào phong bì rồi chuyển đến phòng xét nghiệm trong vòng 24 giờ kể từ khi lấy máu. Như các bạn đã thấy, xét nghiệm sàng lọc cẩn thận bắt đầu từ chính các bạn. Bằng cách tiến hành xét nghiệm sàng lọc một cách cẩn thận và chính xác, các bạn có thể cho trẻ một cuộc sống bình thường và có khi là cứu sống chúng. Những người tham gia trong chương trình sàng lọc này rất quan trọng trong sự thành công của chương trình. Bằng cách giáo dục gia đình, hướng dẫn điền form, lấy máu, đảm bảo vận chuyển mẫu máu đến phòng xét nghiệm, những điều này có thể bảo vệ tương lai của trẻ. Mặc dù băng video này chỉ những điều cơ bản để lấy mẫu máu làm xét nghiệm sàng lọc cho trẻ, bạn cần đọc toàn bộ NCCLS, tài liệu LA4, A3. This program was produced by NCCLS, an organization dedicated to improving the quality of medical testing and healthcare through voluntary consensus, standardization, communication, and education. You and your organization can and should be interested in NCCLS. For more information about NCCLS and its standards, call 610-688-0100 or visit the NCCLS website at www.nccls.org.